đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Xót xa cảnh Tiêu Chiến bị nhân viên coi thường ngay sự kiện. Tiêu Chiến và những lần đội quần vì phụ kiện phản chủ, trước khi trở thành đỉnh lưu hàng đầu trong giới, được người săn đón như hiện nay, Tiêu Chiến đã gặp không ít khó khăn. Tại làng giải trí Hoa ngữ, Tiêu Chiến đang là một trong những đỉnh lưu được vô số kẻ săn người đón, sở hữu dàn, hậu cung, đông đảo, là con cưng của nhiều nhãn hàng cao cấp. Thế nhưng, ít ai biết rằng, trước khi có địa vị và tiếng nói như hiện tại, ngôi sao Trần Tình Lệnh đã từng phải đối mặt với không ít khó khăn, đến mức bị nhân viên coi thường. Cụ thể, thời điểm mới vào nghề, lần đầu tiên đặt chân trên thảm đỏ, Tiêu Chiến đã rơi vào tình huống vô cùng ngại ngùng và khó xử, khi nhân viên trong sự kiện đã đưa cho anh một cây bút hết mực để ký tên. Lúc đó, ngôi sao chính ít chỉ biết lặng lẽ ngoái đầu lại nhìn, trên khuôn mặt là nỗi buồn khó diễn tả. Chính sự thiếu chuyên nghiệp của nhân viên lúc đó đã khiến trong lòng Tiêu Chiến xuất hiện bóng ma tâm lý. Sau này, dù đã nổi tiếng và trở thành nghệ sĩ hàng đầu showbiz, anh luôn giữ thói quen lắc bút để kiểm tra xem trong bút còn mực không rồi mới ký tên. Dù chỉ là chuyện xưa nhắc lại, nhưng lần nào cũng khiến người hâm mộ và công chúng không thôi xót xa, thương cảm với tình cảnh của Tiêu Chiến trong quá khứ. Tiêu Chiến xuất đạo với tư cách là thành viên nhóm nhạc X9, sau đó lấn sân sang con đường phim ảnh và nhanh chóng trở nên nổi tiếng, một bước lên mây nhờ vai diễn Ngụy Vô Tiện trong siêu phẩm đam mỹ Trần Tình Lệnh. Tuy không được đào tạo từ trường lớp chuyên nghiệp, nhưng diễn xuất của Tiêu Chiến khá tự nhiên, không quá gồng, nhận được khá nhiều lời khen ngợi từ công chúng. Nhưng cũng vì chiến thắng đến quá nhanh, mà có một khoảng thời gian Tiêu Chiến đã phải tạm ngưng hoạt động nghệ thuật khi sự cố 227 xảy ra, có liên quan tới fans Tiêu Chiến. Sau khi quay trở lại làng giải trí, sự nghiệp của anh có thêm bước tiến mới, gặt hái được vô số thành công, địa vị cũng càng thêm vững chắc hơn. Sau khi trở lại làng giải trí, Tiêu Chiến đã năng nổ hoạt động trở lại, bằng cách thường xuyên tham gia vào các sự kiện lớn nhỏ, livestream tổ chức của nhãn hàng. Và đương nhiên khi xuất hiện trước công chúng, các nghệ sĩ thường phải chăm chút cho ngoại hình của mình hơn. Việc sử dụng những phụ kiện để giúp thân hình cân đối hơn được xem là chuyện khá bình thường trong showbiz. Tuy nhiên, lạm dụng quá đà những vật phẩm này lại vô hình trung gây tác dụng ngược, làm hại đến các ngôi sao nổi tiếng. Tiêu Chiến là một trong số những diễn viên nhiều lần phải nhận ý kiến trái chiều do bị phụ kiện phản chủ. Theo đó, không ít lần Tiêu Chiến bị dân tình soi sử dụng quần độn. Cụ thể, trong một sự kiện livestream quảng bá cho nhãn hàng thời gian gần đây, sao nam Trần Tình Lệnh đã bị cư dân mạng phát hiện sử dụng miếng độn mông. Sẽ chẳng có gì đáng nói nếu như khi bức hình được phóng to lên, vòng ba của nam diễn viên bị biến dạng một cách khó hiểu. Thậm chí, nhiều người cho rằng chỉ cần nhìn lướt qua là đã biết đây chắc chắn không phải hàng real. Trước đó, Tiêu Chiến đã từng bị tóm mặc quần độn mông vô cùng lộ liễu để vóc dáng hoàn hảo hơn. Tiêu Chiến cũng được cho là rất thích dùng miếng độn vai để giúp bờ vai rộng và đẹp hơn khi mặc vest. Nam thần showbiz từng vô tình để lộ lớp độn vai bị nhô ra khi phải giơ tay cao để ký tên khi tham dự thảm đỏ của sự kiện. Vốn dĩ, trang phục vest thường sẽ có một lớp độn vai để giữ dáng áo, nhưng dường như anh chàng đã dùng thêm một miếng độn dày nên mới tạo nên sự thiếu hài hòa và trông kém thẩm mỹ như vậy. Sau khi gây tiếng vang với siêu phẩm Trần Tình Lệnh đóng cùng Vương Nhất Bác, thời gian sắp tới Tiêu Chiến sẽ trở lại địa hạt cổ trang với Ngọc Cốt Dao. Đây là phim được cải biên từ tiểu thuyết Chu Nhan của Thương Nguyệt, do Tưởng Gia Tuấn làm đạo diễn.